Kiếp trước tôi chẳng bao giờ bỏ được tật mê trà. Kiếp trước Lục Tổng nhập viện là chuyện 2 năm sau cơ. Sao lại sớm thế này? Bệnh gì vậy? Sao tự nhiên chị lại quan tâm đến anh ta thế? Mặc kệ anh ta bệnh gì, chẳng liên quan gì đến chúng ta, đúng không? Hôm nay tôi gặp Phương Tình đi tìm việc làm. Thấy lạ thật. Lục Giang Đình kiếm được kha khá mà. Dù trợ cấp của anh ấy không còn, nhưng con trai anh ấy vẫn có tiền tru cấp. Không đến nỗi phải ra ngoài tìm việc chứ. Thế à, tôi nghe chị Vương Thúy Lan nói, tiền viện phí đều là do Lục Giang Đình gửi về cho họ. Hình như Lục Tổng bị ung thư phổi. Khó mà chữa khỏi, lại còn tốn bao nhiêu tiền. Kiếp trước Lục Tổng cũng phát hiện ung thư phổi, nhưng là 2 năm sau mới biết. Lúc đó còn ở giai đoạn đầu, Lâm Ngọc Giao bắt anh ấy bỏ thuốc. Chuyện này cô ấy kiên quyết không nhượng bộ. Hiếm có là Lục Giang Đình cũng đồng ý với cô ấy về chuyện này. Sau này sức khỏe anh ấy lúc tốt lúc xấu, sống chẳng ra sống, chết cũng chẳng xong, kéo dài thêm vài năm mới chết. Chả trách Phương Tình phải ra ngoài tìm việc. Có lẽ nửa năm nay tiền tiết kiệm của Lục Giang Đình đã cạn kiệt rồi. Phương Tình tìm việc mấy ngày liên tục mà vẫn chưa được. Tiền trong tay cô ấy cũng ngày càng ít. Lục Giang Đình lâu lắm rồi chẳng gửi tiền về. Bố anh ấy bị bệnh, bị ung thư, tiền phải chi ra như nước. Cô ấy biết nhưng cũng chẳng làm gì được. Hôm đó cô ấy đón con từ trường về, tiện đường ghé chợ gần đó, mua vài bó rau người ta bán é. Rau thì xào chín rồi, nhưng thêm nước vào, trông như cỏ luộc cho heo. Chẳng ngon đâu, Vương Thần bĩu môi, cầm đũa chọc chọc vào bát cơm. Chẳng chịu ăn. Mẹ dạy con thế nào hả? Mẹ ơi, món này không ngon. Không ngon cũng phải ăn. Giờ nhà mình khó khăn, chỉ ăn được cái này thôi. Vương Thần chẳng nói gì, lấy từ túi ra ít tiền lẻ. Mẹ ơi, đây là tiền tiêu vặt chú Lục cho con trước đây. Con đưa mẹ cầm. Thần, không cần đâu. Mẹ vẫn còn tiền mà. Hôm nọ mẹ dọn nhà, thấy trong nhà còn bao nhiêu đồ, chẳng dùng đến nữa. Thôi, chú Lục bao giờ về hả mẹ? Con muốn chú Lục dẫn con đi ăn ngon. Chú Lục dạo này bận lắm. Nhưng mẹ cũng biết, dù chú Lục có về bây giờ, cũng chẳng có tiền mua đồ ngon đâu. Thôi, con cứ ăn đi. Đừng nghĩ linh tinh. Vương Thần ngạc nhiên nhìn mẹ. Mẹ ơi, mẹ cãi nhau với chú Lục à? Cãi nhau, mẹ muốn cãi cũng chẳng được. Người ta chẳng thấy mặt đâu. Mẹ biết cãi với ai đây? Mấy hôm trước mẹ đến đơn vị tìm chú Lục, nhưng chú Vương bảo dạo này họ nhiều việc, không tiếp khách, ăn nhanh đi con. Này, Thần, đàn ông chẳng dự được. Mẹ chỉ trông cậy vào con thôi. Con phải cố lên nhé. Mai sau kiếm thật nhiều tiền. Lớn lên con kiếm tiền cho mẹ tiêu. Ăn nhiều vật, ăn nhiều mới cao lớn. Hai mẹ con đang trò chuyện thì có tiếng gõ cửa. Ai thế? Trời tối thế này mà Lục Giang Đình lại đến. Phương Tình ngạc nhiên lắm, vẫn vội đứng dậy, vuốt lại tóc tai, chỉnh trang quần áo, vui vẻ ra mở cửa. Giang Đình, xong việc rồi hả anh? Chưa, nhưng hôm nay không tăng ca, nên anh ghé qua. Thế à, anh ăn cơm chưa? Ăn rồi, anh thấy đĩa rau luộc trên bàn. Giọng bỗng khựng lại. Mẹ con em ăn cái này thôi à? Phương Tình mắt sáng rực, nghĩ bụng hôm nay là món rau luộc, hóa ra lại có dịp dùng đến. Thật ra nhà mình cũng chưa đến nỗi phải ăn rau luộc đâu, vẫn còn ít tiền tiết kiệm mà. Hôm nay đúng là trùng hợp, em tìm việc cả ngày, quên mua rau, mà dầu ăn cũng chẳng còn bao nhiêu. Bố anh bệnh thật rồi, nhà mình chỗ nào cũng cần tiền, nên em tiết kiệm chút. Em đâu có hỏi xin tiền anh, em đi vay người khác, anh biết mà. Nhưng em chẳng giúp được gì cho anh, cũng không muốn lúc này lại làm anh thêm gánh nặng. Thế tiền của Thần đâu? Thằng bé mỗi tháng có tiền tru cấp mà. Có đấy, nhưng chút tiền đó làm được gì? Năm nay tiền tru cấp chẳng phải tăng rồi sao? Phương Tình thoáng buồn.
Rộng hơi gầy gắt, tăng thì tăng. Mà có vài đồng. Giờ mỗi tháng chỉ được 42 đồng. Sao lại 42 đồng? Anh nhớ trước đây là 48 đồng mà. Chỉ có chút tiền thế. Mà anh cũng để ý kỹ thế sao? Trước đây 48 đồng. Vì bên trên set thần thần còn nhỏ. Em phải chăm nó. Chẳng đi làm được. Nên họ cho thêm 10 đồng tiền chăm sóc. Nhưng từ lúc mình cưới, khoản đó không còn nữa. Năm ngoái thần thần được 38 đồng. Năm nay tăng 4 đồng. Giờ là 42 đồng. Lục Giang Đình lặng người. Cưới được nửa tháng đã chẳng về nhà. Giờ về định hỏi vợ vay tiền. Mới thấy vợ con đang ăn rau luộc. Mẹ con em ăn cái này thôi à? Bố anh bệnh rồi. Nhà mình chỗ nào cũng cần tiền. Nên em tiết kiệm chút. Em đâu có hỏi xin tiền anh. Em đi vay người khác, anh biết mà. Nhưng giờ tiền thuê nhà đã 20 đồng. Trước đây anh trả tiền nhà. Mẹ con em dựa vào tiền chu cấp. Cũng tạm sống được. Nhưng giờ thì sao? 2 tháng nay anh chẳng đưa tiền nhà. Giờ em tự trả tiền nhà. 42 đồng trừ 20 đồng tiền nhà. Còn lại có 22 đồng. 22 đồng thì chỉ mua được thế này. Nói rồi em lau vội giọt nước mắt. Em ăn kém chút cũng chẳng sao. Nhưng thần thần đang tuổi lớn. Ngày nào cũng ăn thế này. Em sợ con không chịu nổi. Lục Giang Đình muốn nói lại thôi. Thật ra anh về lần này định hỏi vay em ít tiền. Giờ xem ra lời này khó mà mở miệng. Bạn học của thần thần đều có sự uống. Chỉ thần thần là không. Chỉ biết nhìn mà thèm. Nuôi thần thần ra nông nỗi này. Em thấy có lỗi với anh Kiến Quân. Đều tại em vô dụng. Em chẳng có bản lĩnh, không kiếm tiền mua sữa cho con. Kiến Quân ơi, em thật có lỗi với anh. Phương Tình nghẹn ngào khóc. Lục Giang Đình đứng ngây ra, lúng túng chẳng biết làm gì. Nghe em nói thế, anh cũng thấy có lỗi với Kiến Quân. Thôi, đừng nói nữa, không chỉ em có lỗi với anh ấy. Anh cũng có lỗi, em chẳng có bản lĩnh. Anh cũng chẳng hơn gì. Anh vô dụng thì liên quan gì đến em? À, chuyện tìm việc của em thế nào rồi? Em thì mấy ngày rồi, chẳng được. Chẳng hợp đâu, ai nhận thì em làm luôn đi. Chẳng ai nhận em cả. Họ chê em có con nhỏ, phải đưa đón. Bảo đưa đón con làm chậm trễ công việc. Nhà ai chẳng có con. Sao lại vì thế mà từ chối người ta? Thì em tìm thêm vài chỗ nữa. Tìm chỗ nào tan ca sớm. Hoặc là tìm việc gần trường học luôn. Không được đâu. Em thử tìm việc không ảnh hưởng việc đón con. Nhưng họ chê em không có bằng cấp. Lục Giang Đình nghẹn lời. Bỗng nhớ ra em chỉ học hết tiểu học. Cái này đúng là khó thật. Thế em thử tìm việc bán hàng. Bảo là em từng làm rồi. Có kinh nghiệm làm việc. Em tìm rồi. Phương Tình bực bội kể chuyện đi xin việc ở tiệm sách. Thêm mắm dặm muối cho sinh động. Chẳng phải chỉ thu tiền thôi sao? Em làm được, nhưng họ bảo em không có bằng cấp. Không nhận em thì thôi. Còn mắng em một trận. Đuổi thẳng em ra ngoài. Bao nhiêu người nhìn, anh biết em xấu hổ thế nào không? Chắc chắn là do ghen tức với em nên mới làm thế. Ghen tức là họ vẫn để ý đến em. Vậy em vẫn còn cơ hội. Giang Đình, Giang Đình. Gọi mãi mấy tiếng. Lục Giang Đình mới giật mình tỉnh lại. Giang Đình, anh ngẩn ngơ gì thế? Anh không ngẩn ngơ. Anh đang nghĩ làm sao cho em đây. Em cũng chẳng biết làm sao. Thôi thì cứ thế đi. Anh đánh liều mặt dày đi tìm chú Vương nhờ giúp. Xem có tìm được việc gì hợp với em không. À, em không giấu anh đâu. Thật ra em tìm chú Vương rồi. Em tìm chú Vương rồi à? Ừ, chú ấy nói sao? Không giúp được à? Không phải. Chú ấy giới thiệu cho em việc quét dọn vệ sinh. Quét con phố phía trước ấy. Em còn trẻ thế này, sao làm việc đó được? Chẳng phải làm nhục người ta sao? Lục Giang Đình không nghĩ thế. Anh thấy em hơi kén chọn. Việc quét dọn cũng nhiều người tranh nhau làm. Em không có bằng cấp. Việc tử tế em chẳng làm nổi.
Được làm quét dọn đã là tốt rồi. Cái gì? Em đi quét dọn thì anh cũng mất mặt. Mất mặt gì đâu mà mất mặt. Lao động chẳng phân cao thấp. Người lao động thật vinh quang. Sao lời này y chang chú Vương nói thế? Thôi được, anh thấy cũng ổn. Nếu em đã tìm chú Vương, chú ấy cũng hỏi việc giúp em rồi, thì quyết thế đi. Mai anh hỏi chú Vương, xem bao giờ em đi làm được. Giang Đình, em thật sự không muốn làm quét dọn, vất vả lắm. 5 giờ sáng đã phải dậy quét, 7 giờ rưỡi phải xong. Con phải giữ đường phố sạch sẽ. Mệt lắm anh ơi. Quan trọng là làm cực xong chẳng được bao tiền. Mỗi tháng có 50 đồng. Hay anh nói lại với chú Vương, cho em quay lại trạm lương thực làm. Mỗi tháng 80 đồng, em sẵn sàng. Em mơ gì thế? Em bị đuổi vì làm sai liên tục. Sai hỏi như thế, thì làm sao theo nổi việc ở trạm lương thực? Họ không nhận lại em đâu. Giờ có việc đã là may. Có việc đã là may lắm rồi. Em hỏi người làng mình xem. Bảo họ lên thành phố quét đường. Mỗi tháng 50 đồng. Xem có ai tranh nhau làm không? Cũng đúng. Nhưng làm sao họ so được với em? Phương Tình, mình đã cưới nhau rồi. Thì phải cùng nhau vượt qua khó khăn, đúng không? Phương Tình ngẩn ra nhìn anh. Chẳng nói gì. Bố anh bị ung thư. Bệnh này khó chữa lắm. Bố chẳng còn sống được bao lâu. Em hiểu mà, đúng không? Nếu bố bỏ được thuốc lá, rượu bia, uống thuốc đều đặn, vẫn có cơ hội chữa khỏi. Thôi, đừng an ủi anh, bệnh này không chữa được. Anh biết mà, anh là con út của bố mẹ. Chắc em cũng nghe rồi. Bố mẹ thương anh lắm. Anh biết, trước đây anh Kiến Quân kể rồi. Hồi đó ai cũng đói khổ. Bố mẹ nhịn đói, cũng chẳng để anh thiếu thốn bao giờ. Bọn trẻ cùng tuổi làm việc vất vả. Nhưng anh từ nhỏ đến lớn, ngoài học hành chẳng phải khổ gì. Giờ anh lớn rồi, kiếm được tiền rồi, mà bố lại không ổn. Anh còn chưa kịp báo hiếu, bố đã sắp không qua nổi. Phương Tình, em hiểu cảm giác này của anh chứ? Phương Tình thấy mắt anh đỏ hoe, hơi hoảng. Gật lia lịa, em hiểu mà. Nhưng chuyện này đâu phải lỗi của anh. Đều là số phận cả. Trách ông trời chẳng thương. Bố giờ chẳng còn sống bao lâu. Anh muốn bố những ngày cuối được sống tốt hơn. Điều đó là đúng mà. Đúng không? Điều đó là đúng. Anh nghĩ anh nên xin nghỉ để về chăm bố. Nhưng giờ công việc anh bận lắm. Lòng có mà sức chẳng đủ. Phương Tình, mình đã cưới nhau rồi. Bố anh cũng là bố em. Em thay anh chăm bố cũng là lẽ thường. Đúng không? Anh muốn em về chăm bố anh à? Ông cụ cứ khạc nhổ lung tung. Bừa bộn kinh khủng. Em chịu sao nổi mà chăm ông. Hơn nữa, về quê đâu chỉ đơn giản là chăm bố anh. Em còn phải làm việc đồng áng nữa. Đất nhà anh chẳng ai cày cấy. Việc này ai làm? Giang Đình, anh nói đúng. Điều đó là phải. Em cũng muốn về để báo hiếu thay anh. Nhưng còn Thần Thần thì sao? Con đang học ở đây. Nó cũng quen cuộc sống nơi này rồi. Dân quê mình hay nói lời khó nghe, anh biết mà. Nếu em đưa Thần Thần về quê, chẳng biết hàng xóm láng giềng nói gì. Em nghe thì thôi. Em lớn thế này, em chịu được. Nhưng em sợ Thần Thần không chịu nổi, bị người ta bắt nạt. Em nói đúng. Dân quê mình chắc chắn sẽ bàn tán. Sẽ bất lợi cho Thần Thần lớn lên. Mình không thể đưa Thần Thần về quê. Nên anh nghĩ rồi. Anh sẽ đón bố mẹ lên đây. Bố mẹ lên sẽ giúp trông Thần Thần. Như thế em yên tâm đi làm. Kiếm tiền, đúng là cao kiến. Anh tính thế này. Còn muốn em nuôi cả nhà anh. Nhưng nhà mình bây giờ chẳng chứa nổi cả nhà đâu. Chuyện này không sao. Anh sẽ thuê nhà lớn hơn. Thuê nhà ở đây đắt lắm. Mình lấy đâu ra tiền thuê nhà lớn? Chuyện này em đừng lo. Tình hình của anh, chú Vương biết rồi. Anh nói với chú ấy.
Chú bảo có thể xin cấp trên trợ cấp nhà ở. May mắn thì mình chẳng tốn đồng nào. Dù có tốn cũng chỉ tốn ít thôi. Đây đâu phải đến bàn với em. Rõ ràng anh tính toán hết rồi. Xong xuôi mọi thứ mới đến nói với em. Bố mẹ ở quê bao năm, lên thành phố đột ngột. Liệu họ có quen được không? Bố mẹ anh bảo rồi, được ở với anh, họ chỉ vui thôi. Yên tâm, họ quen được. Thế còn đất đai ở quê, họ vẫn canh tác dụng mà. Họ đi rồi, lương thực nhà mình làm sao? Lục Giang Đình hít sâu một hơi, có hơi sốt ruột, nhưng vẫn kiên nhẫn giải thích. Chuyện này em cũng đừng lo. Anh nói với chị cả, chị hai rồi. Lương thực từ đất nhà, hai chị sẽ lo. Sau này đất nhà anh, chị nào muốn cày thì cày, không muốn thì để đấy. Thế bao nhiêu đất cứ cho họ à? Họ là chị ruột của anh, là con gái của bố mẹ anh. Họ không chiếm lợi của bố mẹ đâu. Lương thực giao họ cày cấy. Họ không để bố mẹ thiệt. Thế nhưng chữa bệnh cho bố tốn tiền. Chữa bệnh ở đây đắt hơn quê nhiều. Bố mẹ cũng là bố mẹ các chị. Chắc họ sẽ góp chút tiền. Không thì bố lên đây, tiền thuốc cũng chẳng có. Nghe em nói kiểu châm chọc, mặt Lục Giang Đình càng khó coi. Dĩ nhiên các chị không bỏ mặc bố mẹ. Còn chuyện chi phí đắt đỏ, em nghĩ nhiều rồi. Điều kiện y tế ở đây tốt hơn. Bố anh là thân nhân quân đội, có thể chữa trị ở bệnh viện quân khu. Bố sẽ được chăm sóc tốt hơn. Hơn nữa còn được hoàn trả nhiều chi phí. Phương Tình hiểu rằng chẳng còn gì để bàn. Họ đã quyết rồi. Thôi, Phương Tình này, bố anh bệnh này chẳng còn sống bao lâu. Anh mong em thông cảm cho anh. Vài năm tới chắc mình sẽ vất vả. Những thiệt thòi của em, anh thấy cả. Khắc trong lòng. Khi tiễn bố mẹ xong xuôi, anh sẽ bù đắp cho em.